Xin chào tất cả mọi người, chào mừng mọi người đến với kênh YouTube của mình Crochet by Tràng My. Và trong cái video ngày hôm nay thì mình sẽ hướng dẫn các bạn cách móc một cái đôi giày cao cổ như thế này cho bé nhé. Cái size mà mình móc thì cho bé khoảng tầm 1 tuổi ạ, với sợi cotton mill và kim móc 2.5. Nguyên liệu để mình sử dụng cho cái sản phẩm này đó là len mill cotton, kim móc 2.5mm ạ, kéo và kim khâu. Đầu tiên là phần đế giày. Phần đế giày các bạn sẽ móc giúp mình tạo mũi bính này, sau đó sẽ móc 15 mũi bính nhá. Các bạn sẽ móc vòng quanh cái chuỗi bính này để tạo thành cái đế giày. Thì các bạn sẽ bỏ qua mũi đầu tiên, móc từ mũi thứ hai và móc vào cái dây ở phía sau này. Mình móc 2 mũi đơn vào mũi móc này, 2 ạ. Sau đó thì sẽ là 6 mũi đơn vào 6 mũi bính tiếp nhé. Các bạn móc 6 mũi đơn nữa. Sau 6 mũi đơn thì các bạn sẽ móc là 1 mũi nửa kép vào cái chân bính tiếp theo. Sau đó thì các bạn sẽ móc giúp mình là 5 mũi kép. 5 mũi kép đơn vào 5 cái mũi bính tiếp ạ. 5 mũi kép đơn nhé. Mũi bính cuối cùng các bạn sẽ móc giúp mình là 6 mũi ạ. 6 mũi kép vào cái mũi bính này. 2 3 4 5 6 mũi móc. Sau đó thì các bạn sẽ móc ngược lại thứ tự. Đó là mình sẽ móc 5 mũi kép vào 5 mũi cái chân bính tiếp trước. 1 2. Các bạn móc 5 mũi nhé. Sau 5 mũi này thì các bạn sẽ là tương ứng 1 mũi nửa kép, móc giống như cái phía đối diện nhé. Mũi nửa kép ạ. Sau đó sẽ là 6 mũi đơn ạ. 1 2. Cứ như vậy các bạn sẽ móc 6 mũi đơn. Chân cuối cùng này mình sẽ móc là 2 mũi đơn tương tự. Sau đó thì sẽ nối một trượt vào cái mũi đơn đầu tiên để kết thúc hàng này ạ. Sang hàng thứ hai thì đầu tiên các bạn đi lên 2 mũi bính này. 2 cái chân móc đầu tiên các bạn sẽ móc là 2 mũi kép vào mỗi một chân. 1 2. Mũi đơn tiếp theo cũng tương tự, 2 mũi kép vào một mũi đơn. Sau đó thì các bạn sẽ móc là 12 mũi kép đơn nhé. Các bạn móc 12 mũi kép vào 12 mũi móc tiếp. Các mũi móc, mũi đơn, mũi nửa kép và mũi kép. Sau khi được 12 mũi kép vào 12 mũi móc thì đến cái phần góc bên này, đầu bên này, các bạn sẽ móc là 2 mũi kép vào mỗi một mũi. 1 này, 2. Và móc như vậy 6 lần. Ở chân tiếp theo mình cũng sẽ móc là 2 kép vào một chân. Các bạn lặp lại thêm 4 lần như thế nhé. Sau đó thì tương tự các bạn sẽ móc tiếp và móc 12 mũi kép vào 12 mũi móc. Móc cứ 1 kép vào một chân móc như thế này thôi nhé. Và móc được 12 mũi ạ. Sau khi được 12 mũi thì 2 cái chân móc cuối, 1 2. Chân trượt này mình không tính nhé. Thì các bạn sẽ móc là 2 mũi kép vào một chân. Sau đó một trượt vào cái mũi kép đầu tiên này. Để kết thúc hàng này ạ. Sang hàng thứ ba. Hàng thứ ba các bạn đi lên 2 bính. Mình sẽ lặp lại như thế này 2 lần. Đầu tiên là 1 kép và 1 kép. Sau đó chân tiếp theo sẽ là 2 kép vào 1 kép.
mình móc 2 mũi vào một chân. Lặp lại tự như vậy một lần nữa, một kép, 2 kép vào một chân, sau đó thì mình sẽ móc là 12 mũi kép vào 12 mũi kép nhé. Các bạn cứ lặp lại như thế này, một mũi kép vào một chân móc. Đến cái phần này thì mình sẽ lại móc một kép vào một kép, rồi 2 kép vào một chân, tức là một mũi kép bình thường và một mũi kép tăng, và lặp lại 6 lần. Thì đầu tiên nhá sẽ là một kép vào một chân này, chân tiếp theo thì mình sẽ móc là 2 mũi kép này, lặp lại thêm một lần nữa nhé, 1 2 kép vào một chân. Tương tự như vậy thì các bạn sẽ lặp lại 4 lần nữa để đến sang phía bên này ạ. Tiếp đến thì mình sẽ móc là 12 mũi kép vào 12 mũi kép, 1 này, 2 này. Các bạn lặp lại cho đến 12 mũi kép nhé, mỗi mũi kép vào một chân móc. Sau đó đến đây thì mình sẽ lại lặp lại 2 lần tương tự như trước đó, là một kép vào một mũi kép này, 2 mũi kép vào chân móc tiếp theo. Lặp lại thêm một lần nữa, một kép, 2 kép vào một chân, một trượt vào mũi kép đầu tiên để kết thúc hàng này. Tiếp đến là sang phần lên thân giày ấy, thì các bạn sẽ móc một mũi bính này, các bạn sẽ móc mũi đơn ngoặc sau giúp mình nhá, như thế này. Mình ngoặc qua cái mũi kép rồi móc mũi đơn. Sang bên cạnh cũng tương tự như vậy, cứ ngoặc qua từng mũi kép, móc một mũi đơn. Các bạn sẽ cứ móc như vậy cho đến khi hết hàng ạ. Mình sẽ có là 54 mũi đơn ngoặc sau như thế này. Mình sẽ móc là 54 mũi thôi nhá. Có một cái đường là 2 mũi bính đi lên này, các bạn tránh bị nhầm lẫn, đây nó hơi khó nhìn. Sau đó mình sẽ nối một trượt vào cái mũi đơn đầu tiên để kết thúc cái hàng này ạ. Các bạn móc thừa mũi là những hàng sau nó cũng sẽ bị lệch đấy ạ. Hàng thứ hai mình sẽ đi lên 2 mũi bính, sau đó cứ một cái mũi đơn này các bạn sẽ móc là một mũi kép, rất dễ, một mũi kép nhé. Cứ như vậy các bạn sẽ móc cho đến khi hết hàng và kết thúc bằng mũi trượt và mũi kép đầu tiên. Tiếp đến là sang hàng thứ ba. Hàng thứ ba mình sẽ đi 2 mũi bính này, các bạn sẽ móc một mũi kép ngoặc trước vào cái mũi đầu tiên, sau đó sẽ là một mũi ngoặc sau, móc mũi kép nhé, rồi tiếp tục mũi ngoặc trước, ngoặc sau. Các bạn lặp lại như vậy cho đến khi hết hàng. Đến hết hàng thì kết thúc của mình ấy, nó cũng sẽ là cái mũi ngoặc sau và chân cuối cùng. Cái 2 bính này các bạn bỏ qua không quan tâm. Sau đó nối một trượt và mũi ngoặc trước đầu tiên để kết thúc. Sang hàng tiếp theo thì đến cái phần mình sẽ móc tương tự đến cái phần giữa, tức là đến cái mũi nổi thứ 8 ạ. Đến cái mũi nổi thứ 8 thì sau đó các bạn sẽ giảm mũi dần để cái phần đầu giày của mình nó thu lại như thế này ạ. Thì đầu tiên mình cũng sẽ đi lên 2 mũi bính, sau đó thì các bạn sẽ móc ngoặc trước, rồi sau đấy thì mình sẽ lặp lại thêm 7 lần, một mũi ngoặc trước, một mũi ngoặc sau ạ, như thế này. Ngoặc sau này, ngoặc trước này, lặp lại 7 lần 2 cái mũi này nhá, để đến cái mũi ngoặc trước thứ 8 thì các bạn sẽ theo dõi tiếp.
Tiếp đến thì mình sẽ móc là 12 cái mũi chập 2. Thì các bạn sẽ cứ chập một mũi ngoặc sau và một mũi ngoặc trước. 2 mũi mình chập lại là 1. Thì mình sẽ móc như thế này, ngoặc sau và dừng ở đây. Sau đó móc ngoặc trước. Và như thế này, chập vào là một mũi ạ. Tiếp tục mình lặp lại. 1 2, chập vào là 1. Tương tự như vậy các bạn sẽ móc tiếp 10 mũi móc như vậy nhé. Sau đấy thì các bạn sẽ lại móc bình thường. Mình sẽ đến mũi ngoặc sau đúng không ạ? Thì các bạn cũng sẽ móc ngoặc sau, mũi ngoặc trước, ngoặc sau. Cứ như vậy các bạn sẽ móc cho đến cái mũi ngoặc sau cuối cùng, rồi nối một trượt vào mũi ngoặc trước đầu tiên để kết thúc ạ. Sang hàng tiếp theo thì các bạn sẽ móc là một ngoặc trước ạ, một ngoặc sau ạ, lặp lại 5 lần, tức là 1 này, 2, 3, 4, 5. Sau đó mình sẽ móc thêm một cái mũi ngoặc trước nữa vào mũi này. Đây là cái mũi mà mình bắt đầu chập đầu tiên ạ. Cái mũi này là mũi chập đầu tiên ạ. Thì đây nó sẽ cách trước đấy 2 mũi ạ. Các bạn có thể đếm từ đây đi sẽ là mũi thứ 6 nhé. Đến mũi ngoặc trước không thôi thì sẽ mũi ngoặc trước thứ 6 thì mình dừng lại để xem tiếp video. Đầu tiên thì vẫn sẽ là 2 mũi bính, ngoặc trước và ngoặc trước, ngoặc sau và ngoặc sau. Các bạn làm như thế đến cái mũi mà mình vừa mới bảo đấy, mũi này. Đến đây thì các bạn sẽ móc một cái mũi chập 2 vào cái ngoặc sau và ngoặc trước này nhé. Một này, 2 này, chập vào là 1 này. Sau đấy thì trên 12 cái mũi này thì các bạn sẽ móc cái mũi chập 2 để thành còn 6 mũi thôi. Thì các bạn sẽ móc cái mũi kép đôi giúp mình nhá, vào cái phía ngoặc trước ấy, mũi nổi ấy. Mình dừng ở đây để chập tiếp cùng với cái mũi vào chân tiếp theo. Như thế này, chập vào là một mũi. Tương tự lần mũi thứ 2, dừng ở đây này, thêm tiếp. Chập vào là 1. Tương tự như thế thì các bạn sẽ móc thêm 4 mũi chập 2 như vậy nữa. Sau 6 cái mũi chập 2 như thế nhá, chập 2 kép đôi như thế thì mình sẽ thêm một cái mũi chập. Ở đây các bạn nhìn là vẫn còn mũi chân sau này, chập chân sau với chân trước nhé. Mũi đơn thôi, mũi kép đơn nhé. 1 này, ngoặc trước này, chập vào là 1 này. Sau đó thì các bạn sẽ móc bình thường là mình sẽ móc ngoặc sau rồi ngoặc trước, luân phiên cho đến hết hàng thôi. Mình sẽ móc như vậy cho đến hết hàng, một mũi ngoặc sau và một mũi ngoặc sau cuối cùng này, rồi nối một trượt vào mũi kép đầu tiên, nối một trượt vào cái ngoặc trước đầu tiên ấy ạ, để kết thúc cái hàng này. Và mình cũng sẽ kết thúc cái phần chỉ đỏ ở đây ạ. Với chỉ trắng thì mình sẽ có 2 phần móc, một là cái phần đường viền này, 2 là cái phần cụ dày nhá. Thì mình sẽ móc cái phần đường viền bên dưới này trước. Khi mà mình móc cái hàng cái hàng ngoặc sau ấy, mình vẫn còn cái đầu mũi này thì các bạn sẽ móc vào cái hàng đó. Mình sẽ bắt đầu từ phía mặt sau này. Các bạn có thể nhìn thấy cái chân móc đấy ạ. Thì các bạn sẽ lấy mũi móc vào đây nhá, tạo mũi bính này. Sau đó một trượt ngay tại cái chân móc này. Một bính, một trượt sang chân móc tiếp, một bính, rồi một trượt sang chân móc tiếp theo. Chỗ này thì mình sẽ móc luôn vào cái, nó hơi khó móc một chút do cái chân trượt ý, thì các bạn
chịu khó nó đâm nó hơi khó một chút nhá. Sau đó lại một bính. Rồi sau đó thì các bạn sẽ cứ theo móc cái chân móc bình thường thôi. Một trượt, một bính, một trượt và mũi tiếp. Cứ như vậy thì các bạn sẽ lặp lại cho đến hết hàng nhá. Đến cuối hàng thì mình sẽ nối một trượt vào cái mũi trượt đầu tiên ấy, để mình kết thúc cái hàng này. Sau đó thì các bạn sẽ giấu cái phần chỉ thừa này đi nhá. Tiếp đến thì mình sẽ móc cái phần cổ dày như thế này. Những cái hạt như thế này thì mình sẽ móc là cái mũi 4 mũi nửa kép. 4 mũi nửa kép chập vào nhá, móc cùng một chân nhá. Đầu tiên ấy thì mình sẽ lấy từ cái mũi phía trước này, mũi ngoặc trước phía trước. Các bạn lấy dây để tạo mũi móc. Mình móc một mũi bính và các bạn kéo dài cái mũi này một chút. Sau đó thì sẽ móc là 4 mũi nửa kép vào cái chân này. 1 này, 2 này, 3 này, 4 này. Mình chập lại là 1 ạ. Sau đó là một mũi bính. Và sang cái mũi ngoặc trước tiếp theo, các bạn sẽ móc là 4 mũi nửa kép chập lại chung chân. Chân này ạ. 1 ạ. 2 3 4. Mình cũng lại chập lại một mũi bính. Các bạn sẽ cứ cách một mũi nhé. Ở đây thì là mình sẽ cách một mũi ngoặc sau, rồi mình móc vào một chân tiếp thì nó sẽ đúng vào cái chân ngoặc trước. Sang cái phần giữa này thì các bạn cũng sẽ móc vào một mũi và cách một chân. Ví dụ như móc vào chân này thì mình cách chân này, móc tiếp sang chân này. Nó cũng sang bên này nó cũng sẽ theo đúng thứ tự là cái mũi chập của mình nó sẽ vào cái mũi chân trước nhé. Còn đây là phía trước thì mình cũng sẽ cách mũi. Các bạn lặp lại như vậy cho đến hết hàng. Đến cuối hàng thì sau cái mũi bính cuối cùng thì các bạn sẽ nối một trượt vào cái mũi chập đầu tiên nhé. Nó sẽ hơi khó nhìn thì các bạn sẽ móc luôn vào cái chập cái chỗ này giúp mình này. Nó là vào mũi bính thì đúng hơn. Để mình sẽ sang cái hàng tiếp theo luôn. Mình sẽ móc thêm 2 hàng nữa. 2 hàng này thì để sẽ móc giống nhau nhé. Và các bạn sẽ đi lên một mũi bính. Mình cũng sẽ kéo cái mũi này nó dài một chút này. Một bính. Sau đó các bạn móc mũi chập 4 vào cái khoảng trống một bính này. 1 2 3 4 mũi bắp ấy ạ. Mình hay gọi là mũi chập. Một mũi bính vào khoảng trống một bính tiếp theo, cũng mũi chập 4 như thế. 2 3 4 một bính. Và các bạn lặp lại cho đến hết hàng. Đến hết hàng thì các bạn cũng sẽ nối mũi trượt tương tự và làm hàng 3 giống như vậy nhé. Như vậy là mình đã hoàn thiện xong rồi. Ở đây mình còn một cái dây chưa nối, chưa giấu. Nó khá là đứng form luôn. Mình không cần phải tạo dáng nhiều đâu, bởi vì cái mũi ngoặc trước ngoặc sau này nó tạo sẵn cái độ cứng cho giày rồi á. Chúc các bạn thành công nhé. Và đừng quên like, share và subscribe kênh YouTube của mình, Crochet by Trang My, nếu các bạn thích những cái video của mình. Cảm ơn các bạn rất là nhiều ạ.